Dũng Taylor nhắn nhủ bà Phương Hằng, nước mắt tôi không dành cho những kẻ máu lạnh, thủ đoạn. Liên quan đến việc Phương Hằng liên tục lấy dễ gọi tên nhiều nhân vật khác ngoài ông Võ Hoàng Yên, Dũng Taylor mới đây đã lên tiếng chỉ trích. Hơn một tháng kể từ khi câu chuyện liên quan đến vợ chồng ông Huỳnh Uy Dũng, hay thường gọi là Dũng Lò Vôi, với Võ Hoàng Yên xảy ra, nhiều nhân vật không hề liên quan đã bị kéo vào dạ mạ giải tập này. Một trong số đó chính là Dũng Taylor chồng nữ ca sĩ Thu Phương. Từng tuyên bố rút khỏi cuộc chiến với bà Nguyễn Phương Hằng vợ Dũng Lò Vôi, thế nhưng mới đây, Dũng Taylor lại tiếp tục đăng tải dòng trạng thái nhắn nhủ đến người chị cách nửa vòng trái đất. Dũng Taylor mới đây đã chỉ trích bà Nguyễn Phương Hằng khi xúc phạm gia đình mình. Nguyên văn bài viết của Dũng Taylor trên trang cá nhân, đính chính. Gần đây có vài nhân vật chửi bà Nguyễn Phương Hằng trên mạng đề cập đến việc Dũng Taylor tôi bị bà Nguyễn Phương Hằng chửi đến khóc nên tôi muốn đính chính. Bà Nguyễn Phương Hằng có xúc phạm, vu khống và kỳ thị sắc tộc tôi nhưng không có chuyện tôi khóc. Trong lúc bà Nguyễn Phương Hằng kêu gọi mọi người đừng xúc phạm đến chồng và gia đình bà ấy thì bà ấy lại luôn mồm xúc phạm đến vô số người thân và gia đình của người khác, bao gồm luôn vợ của tôi. Nước mắt của tôi không dành cho những kẻ máu lạnh, thủ đoạn và văn hóa suy đồi. Bên dưới bài đăng, dân mạng đồn đoán rằng, chồng Thu Phương đang tỏ ra khó chịu với việc bà Phương Hằng liên tiếp lấy dễ xúc phạm đến nhiều nghệ sĩ, trong đó có vợ chồng Dũng Taylor. Hiện bà Nguyễn Phương Hằng vẫn chưa lên tiếng gì về hành động của Dũng Taylor, tuy nhiên cộng đồng mạng cho rằng, hành động của chồng Thu Phương sẽ khiến dạ mạ này đã dài, nay lại còn kéo dài hơn nữa. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi video clip. Nếu hay, quý vị hãy chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ kênh càng ngày càng phát triển. Xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều.